nên ban niềm vui cho lòng người mới. Hát mừng Chúa Giêsu vừa ra đời, đến ban cho niềm hy vọng cho các muôn dân được sống an vui. Nào ta hát mừng Chúa đã sinh làm con người và đến xóa đi mọi đau. Mỗi từng mấy mối không?